xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một loại slime của mình, đó chính là slime kim tuyến. Và mình không hề làm màu luôn, mà làm một chai kim tuyến rất là to. Đây này, các bạn nhìn màu nè. Đó. Đây là làm bằng kim tuyến không dùng màu nha. Mà các bạn nhìn vậy thì sẽ thấy màu giống màu đúng không? Nhưng không phải đâu. Slime này rất dẻo luôn các bạn. Làm kim tuyến này rất là dẻo luôn. Rất là đã luôn. Đó. Rất là dẻo và không hề dính tay nha. Đó, không hề dính tay. Đấy, các bạn thấy chưa? Rất là đẹp ha. Các bạn, và đây là slime của mình đây. Rất là dẻo và đẹp nữa. Rất là đẹp luôn. Ấn được luôn nè. Đó, rất là dẻo. Rất là dẻo luôn. Phải kéo cao lên được nè. Và lâu lắm rồi mình chưa có ra video, nên hôm nay mình sẽ ra video giới thiệu cho các bạn cái này. Rất là đẹp ha. Rất là dẻo luôn. Có thể thổi bong bóng được luôn đó các bạn à. Tại slime này rất là dẻo nha. Cái này rất là dẻo. Và các bạn hãy nhớ ủng hộ kênh của mình nha. Tại mấy bữa nay mình không có thời gian để ra video cho các bạn xem á. Kim tuyến rất là nhiều. Con slime này rất là đẹp. Em sẽ cho nó chảy xuống. Đó, nó chảy rất là đẹp ha. Chảy trên tay mình luôn nè. Thì nó không có dính tay mình. Để nó chỉ dính ở trong mấy cái kẽ này thôi ha. Rất là vui. Và video của mình đến đây cũng kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy thích video này thì hãy cho video này một lượt like, share và đăng ký. Nếu các bạn không thích đăng ký cũng được nữa, không có ép. Và slime mốt mình sẽ ra video bán slime nha. Do mình chưa có ra được. Rất là thích làm gì nè. Hình như cái này nó giống quả bóng. Thả lên nó ấn xuống. Nó xuống. Đặt cái slime này xuống. Đó, mình dò lại thành cục như thế này. Đó, mình ấn xuống. Đó, cái làm cứng của các bạn á, bạn đi lấy tay các bạn đặt xuống như vậy, khi các bạn ấy lên vậy thì nó sẽ rất là dẻo luôn nè. Đó, cái này cũng rất là dẻo luôn ha. Bây giờ mình sẽ cất vào cái hũ này. Đây là hũ bánh lăng.
và hẹn gặp lại các bạn trong video khác nha.